Câu chuyện cứu hộ, nơi có cô gái trẻ tìm tới bác sĩ để kiểm tra sức khỏe. Sao dạo này thấy trong người mình khó ăn mất ngủ? Thế là cô gặp bác sĩ. Bác sĩ kiểm tra xong, cô đã có tin vui rồi. Cô đã có bầu 3 tháng rưỡi rồi đấy. Bác sĩ nói sao? Tôi đã có bầu à? Không, không thể nào. Tôi tôi chưa từng làm chuyện đó bao giờ. Tôi khẳng định với cô là cái bào thai của cô đã 3 tháng rưỡi rồi đấy. Không thể nào. Tiên sư cái thằng cứu hộ. Vậy mà nó nói với tôi là nó chỉ hô hấp nhân tạo thôi. Câu chuyện giáo sư. Có một vị giáo sư đang trên đường từ nhà người quen về, và anh gặp vợ. Này này em, hôm nay anh về sớm đấy. Em thường bảo anh mắc cái chứng đãng trí, nhưng hôm nay anh nhớ mang ô của chúng mình về luôn đấy. Cô vợ tươi cười và bảo với ông chồng: nhưng mà anh ơi, hôm nay anh đi, anh đâu có cầm ô. Câu chuyện không thể thiếu em. Ở trong em, anh luôn tìm thấy sự thoải mái mà không nơi nào có được. Hạnh phúc là khi em xuất hiện những khi anh cần. Ồ, em là nơi mà anh lấy lại niềm tin sau khi gục ngã vì hơi men. Ân tình giữa anh và em thật khó mà diễn tả được bằng lời. Cái nơi duy nhất mà anh có thể tìm được lại chính mình, đó là khi được ở bên em. Tuy không muốn, nhưng mà lý trí buộc anh phải gõ cửa trái tim em. Dù trong em đang có dấu hiệu của một bóng hình của một người khác. Anh không thể sống xa em, dù chỉ vài ngày thôi. Không thể xa em được. Tóm lại là anh không thể sống thiếu em. Toilet à. Câu chuyện đi công tác. Hôm sau chồng đi công tác xa. Cô vợ sau khi chuẩn bị thật cẩn thận quần áo, xếp vào vali một cách ngăn nắp. Người vợ chu đáo lấy hộp bao cao su trong tủ ra và đưa cho chồng 3 cái. Anh này, lấy theo, có việc cần, có mà dùng. Người chồng thấy vợ quá tâm lý, quay ngang ôm vợ và hôn một cái. Em yêu, có mà đưa hết cho anh. Đưa có 3 cái, lỡ nửa đêm anh xài, nó hết, nơi xứ người biết đâu mà mua. Thấy thái độ kiên quyết của ông chồng đòi lấy hết, cô vợ lấy lại và cất ngay vào trong tủ. Hơ, anh chỉ lấy 3 thôi. Chừa em 2, có khi ở nhà có cần mà em xài. Câu chuyện giữ xe. Hai vợ chồng phát hiện thằng con đã say giấc. Thế là hai vợ chồng thức dậy, rủ chơi trò chơi tát nước. Sau một hồi tát nước, cô vợ mệt lả và gên và ông chồng cũng phát ra tiếng động. Thằng con giật mình tỉnh giấc. Trong bóng đêm tối mịt, thằng con lờ mờ, nửa say nửa tỉnh. Bố mẹ đang làm gì thế? Ông bố trả lời: Bố đang đưa xe vào gara. Vậy bố cho con gửi chiếc xe đạp luôn nhé. Không được đâu con. Nhà xe nhỏ lắm. Bố đưa xe vào khó khăn, còn phải dư 2 cái bánh ở bên ngoài. Câu chuyện gà và cóc. Gà và cóc rủ nhau đi chơi phố đèn đỏ. Hai con thuê 2 phòng nằm cạnh nhau. Vừa mở phòng ra,
Chú gà gặp một em quá xinh xắn, nằm đợi sẵn, thế là nhảy lên làm liền một phát, và điếm một nhái, oh yeah. Không lâu sau thì anh tiếp tục nhảy lên, làm thêm một nhái nữa, oh yeah, hai nhái. Hai nhái là đã rã rời sức lực. Nghe cạnh phòng bên, bản cốc, 1, 2, 3, lên. 1, 2, 3, lên. 1, 2, 3, lên. Cứ liên tục từ đầu hôm cho tới sáng. Sáng sớm ra về, bạn gà dỗ dai bạn cốc. Công nhận cái bạn mày thật là làm cho tôi nể quá. Bộ siêu tầm hàng của hãng Honda hay sao? Mà chạy sáng đêm không mệt vậy? Có chạy được cuốc nào đâu. Cái giường cao quá nhảy không lên. Câu chuyện lực sĩ. Có một anh chàng lực sĩ tập tạ có thân hình vạm vỡ, với những bắp thịt cuồn cuộn. Một hôm, anh tình cờ quen được một cô gái trẻ đẹp, và cô đã đồng ý đi theo anh ta về nhà và vào phòng ngủ. Vừa về tới phòng, anh cởi áo ra và phô trương những cơ bắp cuồn cuộn của mình bằng cách gồng tay lên. Em thấy ghê chưa? Thấy chuột của anh to cỡ này nè. Mỗi bên của anh là cả 100 kg thuốc nổ đây. Kế tiếp, anh cởi quần xuống và phe cái bắp đùi vạm vỡ của mình. Em thấy ghê chưa? Mỗi bên của anh là 200 kg thuốc nổ đây. Và tiếp theo, anh cởi luôn cái quần chip của ảnh. Và cô gái vừa liếc sang, cô gái hoảng hồn và xách ví bỏ chạy hết tốc độ. Này em chạy đi đâu thế? Cô gái vừa chạy ra khỏi cửa ngó đầu lại. 2 quả thuốc nổ, cả 1000 kg, mà cái ngòi ngắn tuyệt như vậy. Em mà không chạy, nó nổ em banh xác. Câu chuyện ngoại tình. Có một bà vợ rất hay ngoại tình. Sau mỗi lần ngoại tình thì bà vợ lại mua về một số cái đồ ăn và hải sản tươi sống. Bà ta nói là bà ta mới trúng xổ số. Ông chồng thừa biết bà vợ của mình là ngoại tình, nhưng không có ý kiến gì để cho im ấm gia đình. Một hôm, đi về nhà bên vợ để đám giỗ, ông chồng vội bưng xe đạp qua bên kia suối và quay lại cõng bà vợ trên lưng để đèo qua suối. Bà vợ xúc động. Hồi mấy chục năm nay, lần đầu tiên em cảm động là được anh cõng em qua suối như thế này. Quan tâm gì đâu, chẳng qua thì tôi cõng bà qua suối để cho cái tấm vé số của bà đỡ bị ướt. Câu chuyện bệnh nhân. Có một bệnh nhân nữ tìm tới gặp bác sĩ và xin tư vấn. Bác sĩ ơi, em bị cái chứng cuồng dâm bác sĩ à? Vậy à, tôi có thể giúp cô. Nhưng mà tôi phải cần cho cô biết trước là tiền công của tôi là 800.000 một tiếng đó. Dạ không có vấn đề gì đâu ạ. Thế bác sĩ cho em hỏi, vậy nguyên đêm là bao nhiêu ạ? Câu chuyện giận nhau. Hai vợ chồng giận nhau, cô vợ liền nói, tôi thề đấy, tôi sẽ không bao giờ nhìn mặt anh nữa. Anh chồng năn nỉ mãi mà vợ vẫn im lặng cho đến tối, đến lúc vào phòng ngủ. Em yêu, anh đã giải thích với em đủ điều rồi. Lẽ nào em vẫn giận anh sao? Nào, quay lại xem nào, cụt chân. Vợ lúc đó nhỏ nhẹ
Nhưng mà anh tắt đèn đi nhé. Bởi bởi em lỡ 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 thề không nhìn mặt anh rồi. Câu chuyện Bạch Tuyết bảy chú lùn. Sau khi nàng Bạch Tuyết ở lại trong rừng cùng với bảy chú lùn, hằng ngày bảy chú lùn phải đi vào rừng để săn bắn. Bạch Tuyết ở nhà nấu nướng giặt giũ, nhưng mà buồn quá. Thấm thoát đã được 4 tháng trôi qua. Một hôm, Bạch Tuyết nổi hứng lên, đòi đi theo bảy chú lùn để thay đổi không khí. Các chú lùn vốn là đã cưng chiều Bạch Tuyết nên là đồng ý ngay. Tất cả xếp thành một hàng dài, thế là hành quân vào rừng. Vừa đi vừa hát: Xuân ơi xuân đã về, có nói vui nào vui hơn ngày xuân đến. Xuân ơi xuân đã về, có nói vui nào vui hơn ngày xuân mới. Đang đi, bỗng xuất hiện một con suối trong veo, mát lạnh. Nàng Bạch Tuyết thích quá, đòi xuống suối để tắm. Bảy chú lùn không an tâm khi để lại Bạch Tuyết một mình ở con suối, thế là đứng ở trên bờ. Thế bây giờ các chú quay mặt đi nha. Khi nào ta tắm xong, ta sẽ cầm cục đá, ta ném, nghe một cái tẩm, thì các chú quay mặt lại. Các chú lùn vốn thật thà, ngay lập tức xếp thành một hàng, quay lưng lại đợi nghe tiếng động. Bạch Tuyết được một mẻ tắm đã đời, thế là chuẩn bị lên bờ để mặc quần áo. Đột nhiên xuất hiện con ếch, nhảy từ trên cao xuống, làm một cái tẩm. Lập tức bảy chú lùn quay mặt lại, thế là có hãng 7up ra đời. Câu chuyện Đi lên thiên đàng. Một ngày nọ có một cô gái trẻ đẹp ngây thơ tới trước cửa thiên đàng. Vị thiên thần gác cửa hỏi: Con còn là gái đồng trinh hay không? Dạ con có lẽ là tin như vậy ạ. Là sao? Con phải biết, con phải khẳng định con là gái còn trinh hay không chứ. Thôi được, con hãy qua cái phòng bên kia. Nếu thật con còn là gái đồng trinh thì con sẽ được nhập lên thiên đàng. Nhưng mà ít nhất là con cũng phải có chứng cứ để xác nhận đó nha. Sau khi khám nghiệm, thiên thần phụ sản khoa tâu rằng: Dạ, nếu mà nói cô gái này còn đồng trinh cũng được, mà không còn đồng trinh cũng được ạ. Nhưng mà lạ lắm, bởi vì cô ta khác với những cô gái khác là cô ta có tới 7 cái lỗ nhỏ li ti, như là cái lỗ kim vậy đó. Thiên thần gác cửa ngục ngạc nhiên: Sao? Có 7 cái lỗ thủng li ti à? Ô, sao lạ nhỉ? Chúng ta không thể nào đày một thiếu nữ xuống địa ngục bởi một cái lý do như vậy. Thôi được rồi, tên của con là gì? Dạ con tên là Bạch Tuyết ạ. Câu chuyện Khiếm thị. Có hai vợ chồng bị khiếm thị trong tuần đầu tiên của hôn nhân. Thấy rằng họ không thể giao tiếp với nhau trong đêm tối, bởi vì cả hai không nhìn thấy nhau, và người này ra dấu thì người kia cũng không nhận ra, và họ cũng không đọc được khẩu hình của nhau. Sau vài đêm sờ soạn và mò mẫm trong bóng tối, có quá nhiều sự cố hiểu sai ý đang diễn ra. Cô vợ cuối cùng cũng đã tìm ra được một giải pháp, đó là viết cho ông chồng một mẩu giấy có ghi chú: Anh yêu ơi, sao chúng ta không cùng chấp thuận một vài cái ký hiệu đơn giản? Ví dụ nha,
Vào ban đêm nếu mà anh muốn làm tình với em đó, thì anh cứ bóp một phát vào ngực trái của em. Còn còn mà không muốn làm tình thì anh bóp vào ngực phải của em. 2 phát nha. Ông chồng nói đây là một cái sáng kiến tuyệt vời. Nếu nếu em sẵn sàng chịu làm tình với anh thì hãy vuốt cái ấy một lần. Còn còn nếu như không chịu làm tình với anh thì hãy vuốt cái ấy 100 lần. Câu chuyện tốt như thuốc tào. Có một gia đình nọ, có ông chồng rất khỏe về các bộ phận khác, nhưng riêng về cái cơ quan trọng yếu thì hoạt động quá kém nên xin nghỉ hưu non. Bà vợ cố gắng khắc phục, nghe nói ở bên Tàu có vị thuốc rất hay có thể trị được bệnh ấy. Bà đã rút hết các khoản tiết kiệm để mua cho chồng một vé đi du lịch ở bên Tàu, sẵn tiện là nhằm để mua thuốc về chữa trị. Ông bỏ gói thuốc này vào mì tôm hoặc là bát phở để ăn trước khi ngủ với vợ ông. Vừa đến sân bay, bà vợ đón ông về nhà tắm rửa sạch sẽ. Ông bảo vợ nằm nghỉ trước, ông đi ăn một cái gì đó. Ông lững thững đến một quán ăn, bảo với đầu bếp bán cho ông một tô mì và bảo anh hãy để gói thuốc này vào tô mì cho tôi. Ăn xong, ông về với vợ, đợi mãi mà không thấy tác dụng. Bà vợ ca thán rằng vậy là mình bị lừa rồi ông ơi. Bao nhiêu tiền tiết kiệm tôi để dành bấy lâu nay, đưa cho ông đi mua thuốc về mà chả có tác dụng. Bà vợ buồn thiêu. Ông chồng thấy vậy đi ra quán phở, gặp anh đầu bếp và rặn hỏi: vậy lúc nãy anh có để gói thuốc vào bát mì của tôi không? Anh đầu bếp trả lời: bác ơi, cháu vừa đổ gói thuốc vào, bát mì nó dựng đứng lên làm cho con hốt hoảng. Con sợ quá nên đã thay bát mì khác rồi. Trời ạ, gói thuốc đó đắt lắm, cậu có hiểu không? Khổ tôi quá mà. Câu chuyện ba con ma nữ. Có 3 con ma nữ đang ngồi tán chuyện dưới âm phủ. Có một con đang buồn rú rượi. Mấy con kia liền hỏi: Sao mày buồn dữ vậy? Con ma kia liền trả lời: Tôi xuống đây còn mang theo cái ngàn vàng. Tôi còn chưa biết cái mùi đó ra sao nữa. Cũng tại ông già của tôi. Lần đó tôi với thằng bạn đang chui trong bụi chuối, mới đang ăn sỏi, định bóc hốt, chưa kịp làm gì, ông vác gậy đuổi và nói: con gái có cái ngàn vàng là phải giữ. Ông đánh cho thằng kia què chân. Từ đó trở đi không có dám thằng nào bén mảng tới. Xuống đây rồi tôi chưa biết cảm giác đó như thế nào. Một con ma kế bên lên tiếng: Tôi chả có đi sỏi đâu mà tôi cũng biết cảm giác đó nữa, thật là thích quá đi. Con ma kia cũng tham gia ý kiến: tôi thì chả có đi sỏi, chả có người yêu, tôi là con ma xấu hoắc. Mà hên là bữa đó tôi đi về giấc khuya, cái thằng xỉn rượu nó đè tôi vô bụi cây, làm cho tôi mấy nhái, làm cho tôi biết được cảm giác đó, thật là thích quá đi. Mấy con ma kia thấy được vẻ mặt cười đắc chí của con ma xấu hoắc. Vậy là mày ăn may quá rồi. Câu chuyện bị đài. Có một nhà sư
không biết mang tội gì, đã bị đày đi biệt xứ. Tên quan sai cử một lính canh theo, đi được một đoạn đường, một ngày dài. Vị pháp sư phát hiện tên lính canh có tính đảng trí, gọi tên lính canh: tối nay mình hãy ngủ lại quán trọ. Thế là ông mua rượu thịt, đãi cho tên lính một chặng bí tỉ. Không biết gì nữa, ông liền thay đổi y phục với tên lính và thuê người cạo đầu hắn trọc lóc. Sau cơn say tỉnh giấc, tên lính hốt hoảng giật mình, không thấy nhà sư ở đâu, thấy mình đang bận trang phục của nhà sư. Sau đó lấy tay rờ lên đầu, phát hiện đầu mình trọc lóc. Vậy là nhà sư đang ở đây, còn mình đang ở đâu nhỉ? Câu chuyện may mắn. Có một anh chàng vừa mất đi con lừa yêu quý của mình. Anh vội vã đi tìm hoài chẳng thấy. Bỗng anh thối chí và kêu lên: trời ơi, tôi may mắn quá, quá may mắn rồi. Bà con hàng xóm ngạc nhiên hỏi: tại sao mà anh vui đến thế? Sao không vui được? Lúc mà con lừa mất đi, may mà tôi không có ngồi trên lưng nó, không thì mất lừa và mất luôn bản thân mình rồi. Câu chuyện khoe chiến tích. Một thanh niên khoe với bố của bạn gái là: hôm qua cháu vừa đánh nhau với một thằng già như bác vậy đó. Câu chuyện tội hắt hơi. Quan tòa hỏi tên trộm: trước đây anh đã ngồi tù lần nào chưa? Thưa tòa, đã có một lần rồi ạ. Vì sao vậy? Thưa, vì tội hắt hơi. Đừng có nói ba láp, không có cái đạo lực nào mà bỏ tù người ta về cái tội hắt hơi cả. Thưa tòa, tôi không dám nói nhảm nhí đâu ạ. Sự việc là như thế này. Hôm ấy tôi lẻn vào một ngôi nhà. Tôi mò đến một chiếc hòm. Tôi vừa ra thì bất thình lình tôi hắt hơi một cái. Thế là người ta tóm cổ tôi lại và sau đó tôi bị bỏ tù. Câu chuyện tiền phạt. Một người dân đã sống ở thành phố Ecot của nước Anh, nay có dịp trở lại thăm thành phố, trông thấy có một cái biển lạ trong công viên: không dẫm lên cỏ, ai dẫm lên cỏ thì bị phạt một sinh linh. Thấy khác hẳn ngày trước, ông ta chạy đến hỏi người cảnh binh đang làm nhiệm vụ ở đó: thưa ông, tại sao ngày nay lại giảm nhẹ tiền phạt so với ngày trước như thế? Trước đây những tới 3 sinh linh lận mà. Hả là phải rồi. Vì nếu mà phạt 3 sinh linh thì chẳng có ai mà dám lên dặm bãi cỏ cả. Ông hiểu chứ? Câu chuyện lười biếng. Có một người đàn ông nói với bạn của mình: sao anh lại có thể lười đến thế nhỉ? Suốt ngày chỉ nằm ngủ thôi. Bằng tuổi anh thì người ta đã có thể có một gia đình đàng hoàng, có con cái khỏe mạnh. Anh không làm được việc này hay sao? Anh lười trả lời: vâng, anh nói thật đúng. Tôi rất muốn lấy vợ, nhưng anh có thể tìm cho tôi một người đàn bà chữa sẵn rồi được không? Hả? Câu chuyện vàng thật. Trong trường học, cô giáo đang giảng bài cho các học sinh về tính chất của kim loại. Cô nói: nếu bây giờ cô bỏ chiếc nhẫn vàng này vào trong lọ axit thì các em hãy đoán xem nó có tan chảy không? Một học sinh trả lời: dạ thưa cô, không ạ. Cô giáo hỏi:
Vì sao em biết? Dạ, nếu nó tan chảy thì cô đâu có dám bỏ vô dạ thưa cô. Câu chuyện nói đúng. Hai cậu bé tranh luận về đề tài muôn thuở của trẻ con. Cha tao giỏi hơn cha mày. Không đúng. Anh tao giỏi hơn anh mày. Cũng không đúng luôn. Mẹ tao giỏi hơn mẹ mày. À, có lẽ là mày đúng. Bố tao cũng nói thế. Câu chuyện phát điên. Vợ mình cứ làm mình phát điên lên, vì bà ấy tối ngày cứ hỏi tiền tiền, cha khảo làm mình bực mình. Thế chị ấy dùng ngần ấy tiền để làm gì? Tao cũng không biết nữa. Vì chưa bao giờ tao đưa. Câu chuyện kiến trúc. Hôm nay Ngọc Hoàng mời tất cả các nước phát triển về để dự họp, bàn về sự phát triển của loài người. Sau một hồi tranh luận, tất cả các nước đều nhất trí rằng cho đến nay về mọi mặt con người đã phát triển đầy đủ và hoàn thiện. Từ phía xa, cuối góc phòng, anh Việt Nam giơ tay lên ý kiến. Không thể coi là hoàn thiện được thưa Ngọc Hoàng. Ngươi nói sao vậy ta? Về cơ bản, ta đã thấy là hoàn hảo lắm rồi mà. Dạ thưa Ngọc Hoàng, đã bị lỗi về mặt kiến trúc rồi ạ. Chỗ nào đâu, ngươi chỉ ra cho ta xem. Về cơ bản thì con thống nhất với bản thiết kế, nhưng mà cần phải rút kinh nghiệm. Cái trung tâm giải trí mà lại nằm cặp vách khu vệ sinh. Câu chuyện súng. Có một cậu bé rất thích chơi súng cao su, bị bố mẹ cấm đón nhiều lần nên mắc bệnh tâm thần. Suốt ngày tìm cách chế tạo súng để bắn. Bố mẹ đành cho vào bệnh viện tâm thần để điều trị. Đến năm 20 tuổi, có vẻ như là bệnh đã tạm khỏi. Bác sĩ kiểm tra lần cuối để cho ra viện. Bác sĩ hỏi, cháu đã lớn rồi, chú sẽ cho cháu ra viện. Khi ra viện cháu sẽ làm gì? Cháu sẽ lấy vợ. Đúng, đàn ông khỏe mạnh bình thường thì phải lấy vợ. Lấy vợ xong, cháu sẽ làm gì? Cháu lôi lên giường, tụt quần nó ra. Hoàn toàn đúng. Thế mới là đàn ông chứ. Vậy tụt quần xong cháu làm gì tiếp? Thế cũng hỏi, lấy chung quần nó làm súng cao su bắn cho bỏ, chứ còn làm cái quái gì nữa. Câu chuyện chuối. Có một cô gái nọ đi chợ mua được 2 quả chuối quý lắm, ăn một quả còn lại đút vào túi quần phía sau, đem về cho bạn trai. Trên chuyến xe buýt đông chẹt kinh người. Cô sợ nát trái chuối nên thò tay ra phía sau, nắm giữ trái chuối, sợ nó bị hư. 1 giờ trôi qua, 2 giờ trôi qua. Ông cụ đứng phía sau, vươn cổ tới và nói, cô ơi, làm ơn, buông tôi ra. Tôi đi quá mắc 5 bến rồi. Quả chuối của cô ở túi quần bên kia cơ. Câu chuyện giao hưởng số 5. Vợ chồng đi nghe nhạc giao hưởng. Đến nơi thì buổi biểu diễn đã bắt đầu được một lúc. Chồng hỏi người bên cạnh, họ đang chơi bản gì đấy không? Giao hưởng số 5 của Beethoven. Chồng cào nhào với vợ, son chả phấn, chậm mắt có 3 phút mà mắc tới 4 bản giao hưởng.
Câu chuyện phi công. Ông chồng làm phi công say rượu về tới nhà. Trước khi chui vào giường với vợ, hỏi: Alo, Boeing 737 xin phép hạ cánh. Sân bay nghe rõ không? Trả lời: Sân bay nghe rõ rồi. Chờ Airbus 300 cắt cánh cái đã. Câu chuyện thà chết. Một cặp vợ chồng cưới nhau chưa được bao lâu mà người vợ cứ ngày một ốm yếu đi. Người chồng đưa vợ đi khám bác sĩ. Bác sĩ khuyên họ nên nằm riêng một thời gian, nếu không người vợ sẽ chết yểu đấy. Hai người nghe lời bác sĩ, tạm cách ly. Vợ ở tầng trên, chồng ở tầng dưới. Đêm đầu cả hai đều ngủ ngon. Đêm sau, khi người chồng lằn tới cầu thang, thấy vợ cũng đang dò dò đường bước xuống. Người vợ vừa thở vừa nói: Em muốn chết đây. Anh cũng định mò lên xử lý em đây. Thôi, chết thì chết. Câu chuyện bán gà. Có một anh học trò nọ muốn may một chiếc áo mới, nhưng không có tiền. Đêm nọ mới ôm con gà đến nhà cô hàng xóm để bán. Mới nói chuyện bỗng có tiếng gõ cửa. Cô hàng xóm bảo anh ta ôm con gà xuống ngồi tạm dưới bàn thờ. Cô tiếp tục đón nhân tình vài phút thì nghe chồng về, liền bảo ông nhân tình xuống ngồi ở bàn thờ chung với cậu học trò. Dưới bàn thờ tối tăm, anh học trò ranh mãnh đem con gà ra gả bán cho ông khách với giá là 400.000. Nếu ông không mua là tôi sẽ la lớn. Nghe dọ vậy, ông đành phải xỉa tiền ra và ôm lấy con gà. Anh học trò đòi gà lại, thấy khách trù trừ không chịu. Anh nói: Ông mà không đưa, tôi sẽ la lớn à. Anh ta dọ thét lên, thế là khách đành phải trả lại lần thứ hai. Tên học trò này lại đòi bán gà tiếp, lấy thêm 400.000 nữa. Ông khách lại đành phải mua. May mắn thay, bỗng nhiên nó tắt điện. Ông khách vắt con gà cho cậu học trò và nhanh chân tẩu thoát. Người học trò cũng nhân cơ hội ôm gà chạy về nhà, gạ bán lại cho cha mình 100k. Người cha nghe vậy thét mắng: Mồ tổ mày, mày đã bán cho tao 2 lần chưa đủ sao? Câu chuyện hai thằng bạn cốt gặp nhau lâu ngày tâm sự. Dạo này thấy ông bạn làm ăn khấm khá nhỉ? Cũng thường thôi ông ơi. Tôi thấy tủi thân quá ông ơi. Tôi làm suốt mà cũng chăm chỉ lắm mà không có dư. Tôi cảm thấy sự khác biệt giữa người giàu và người nghèo nó có sự khác biệt rõ ràng. Ông nói sao? Giữa người giàu và người nghèo có sự khác biệt như thế nào? Người giàu thì họ đi ô tô, họ uống bia ôm. Còn tôi nghèo thì tôi đi xe ôm và chỉ uống bia hơi thôi. Câu chuyện để làm gì. Có một bà tuổi đã xồn xồn, nhưng lúc nào cũng tỏ ra là mình trẻ lắm. Suốt ngày son phấn gương lược, từ việc đi đứng nói năng, bà cứ làm như đang ở thì con gái, nhất là khi tiếp xúc với cánh đàn ông. Ông chồng rất khó chịu với tính cách của vợ. Một hôm bà dặn ông ở nhà để bà đi thăm bạn bè. Sau khi đã mất hơn nửa giờ để trang điểm son phấn, trước lúc đi, bà không quên thêm một cái túi xách của mình đủ thứ phấn sáp và nước hoa, và đặc biệt là phải lấy thêm cái độn áo ngực. Thấy vậy,
Ông đưa thêm cho bà một cái lưỡi cưa ngắn. Bà ngạc nhiên nhìn ông. Sao kỳ vậy hở ông? Ông chồng buông một câu giọng tỉnh bơ. À, dùng nó để cưa cái sừng. Câu chuyện mùa thu lá rơi. Hai vợ chồng nhà kia xem bảo tàng mỹ thực trước bức tranh vẽ một thiếu nữ thỏ thăng tuyệt mỹ. Tất nhiên có chiếc lá che ở cái chỗ kính. Tranh có tựa đề là mùa xuân. Thấy chồng cứ tần ngần mái dùng dằng chẳng chịu đi. Bà vợ kéo tay chồng và giục. Đi thôi ông. Xem còn mấy chỗ khác nữa. Ông còn đứng đó để làm gì? Người chồng vẻ mặt miễn cưỡng đáp lại. Anh đợi mùa thu. Hả? Mùa thu lá nó rụng. Câu chuyện bất ngờ. Cha Đạo nói với con chiên. Ai trong số các con không hài lòng với vợ của mình thì hãy đứng dậy. Tất cả đều đứng dục dậy. Duy nhất có một người vẫn ngồi yên tại chỗ. Cha Đạo sung sướng và thốt lên. Ơn Chúa, lần đầu tiên trong đời ta được gặp một người hài lòng về vợ của mình như thế. Con hãy phát biểu cảm nghĩ của mình về vợ của con đi nào. Dạ thưa cha đã nhầm. Người nọ đáp, thưa cha, con không đứng dậy được là do con bị vợ đánh què chân, chứ không thì con đã đứng phắt lên rồi. Câu chuyện món quà. Đại đội trưởng sắp về phép, anh em đến tiễn đưa rất vui vẻ. Khi đại đội trưởng khoác ba lô lên còn hỏi, ngoài lời chúc sức khỏe gia đình, các cậu còn gửi gì nữa không nào? Một chiến sĩ nãy giờ ngồi im lặng rụt rè và móc ra quyển sách mỏng nói, em muốn biếu thủ trưởng cái cuốn kế hoạch hóa gia đình ạ. Mong thủ trưởng chấp hành đúng như giáo trình huấn luyện quân sự mà thủ trưởng căn dặn bọn em. Câu chuyện ác giả ác báo. Có thằng bé con đi học, gặp phải người thợ cả, ác quá. Đánh chửi cả ngày, nó mới tìm cách trả thù. Một hôm có nhà nọ sắp đám cưới, mới gọi anh thợ may lại cắt quần áo. Thằng bé liền đến trước nhà của người chủ và báo rằng, thưa ông, tôi xin thưa để ông biết trước. Thầy tôi có chứng điên, hễ lên cơn thì bả ai cũng cắn đấy. Việc nhà chủ thì gấp, vả lại quanh vùng chỉ có anh này là may khéo nhất. Nghe thằng bé nói thế thì cũng khó nghĩ mới hỏi rằng, thế những lúc thầy mày điên lên là khi nào? Dạ, hễ tôi thấy thầy tôi sắp dở chứng thì tôi biết ngay, tôi liệu trước. Mày làm thế nào? Hễ thấy thầy tôi hai tay đập xuống chiếu là tôi biết cơn điên của ông sắp nổi lên. Tôi liền lấy cây thanh củi dài tôi phang cho ổng một hồi là sẽ khỏi ngay. Chủ nhà biết vậy thì cũng yên chí, gọi anh thợ may đến, nhưng lại dặn thầm người nhà, nhớ là chuẩn bị củi sẵn để đề phòng. Ngày hôm sau, anh thợ may đến, làm thì công việc cũng suôn sẻ. Đến ngày hôm sau, vừa may được một chốc thì cậu bé liền giấu cây kim của thầy nó. Anh thợ mắc kim, ngồi xuống chiếu để tìm, hai tay vỗ xuống chiếu nhiều lần. Nhà chủ thấy thế tưởng cơn điên sắp nổi lên, liền bảo người nhà lấy thanh củi phang cho một trận. Anh thợ may bất thình lình bị đánh kêu ván vã lên. Càng kêu, rống càng to thì người nhà càng đánh túi bụi. Đến khi anh đau quá nằm đờ ra thì họ mới thôi. Câu chuyện ba anh mê ngủ.
Ba anh uống rượu say tít, cùng ngủ một giường, cả ngứa đùi, lại đè đùi hai mà gãi. Càng ngứa, gãi càng mạnh, đến nỗi đùi hai chảy máu lên láng. Hai sờ thấy ướt, ngỡ là ba đã đái dầm. Và gọi ba, dậy, ba dậy đi đái. Thấy có tiếng lọc rượu bên láng giềng, cho là mình đái chưa hết, cứ vạch quần đứng mãi. Chợt có bọn lính đi từng, thấy ba đứng đó, liền kêu, trộm, trộm. Ba sợ quá, chui vào dậu láng giềng, nhưng cũng bị lính vụt theo, phan cho mấy côn. Người láng giềng nghe thấy động, chạy ra và hỏi gì thế? Ba xua tay, chết, im. Ngoài ấy có người đang bị phải đòn. Câu chuyện xem kịch. Một cậu bé độ khoảng 5 tuổi rất chăm chú xem diễn kịch trong rạp. Một phụ nữ đứng tuổi ngồi bên cạnh hỏi, này cháu, sao cháu lại đi xem có một mình vậy? Cháu tự mua vé à? Không phải, ba cháu mua chứ. Thế ba cháu đâu? Ba cháu đang ở nhà tìm vé. Câu chuyện lý lẽ anh lười. Một tên ăn trộm nửa đêm đi ăn cắp. Sau khi khoét ngạch chui vào nhà, hắn không ngờ nhà ấy nghèo quá. Đi một vòng quanh nhà mà không có thứ gì để lấy. Thế là hắn đàng hoàng ra mở cửa chính rồi đi khỏi nhà. Chủ nhà ở trên giường nhìn thấy bèn gọi, này, chú mày phải đóng cửa lại cho ta chứ. Tên trộm đang cáu vì không sơ muối được gì, lại nghe tiếng của thằng nghèo gọi, bèn tức khí nói, sao mày lười đến thế? Chẳng trách nhà mày không có cái thứ gì được mà để tao lấy. Mày nói hay đấy, tao mà chăm chỉ làm, sắm được các thứ, để rồi mày đến mày trộm mà. Câu chuyện hóa ra là một vị khách ngoái sang người đàn ông ngồi bên cạnh, phê bình nữ ca sĩ đang hát. Giọng hát nghe chán quá. Ông có biết cô ta là ai không? Dạ có. Cô ấy là vợ tôi. Người đàn ông trả lời. Ây, xin lỗi, đương nhiên là giọng hát khá hay. Chỉ vì bài hát không ra sao cả, mà cũng không biết ai sáng tác ra cái bài hát chán nhỉ? Chính tôi sáng tác đây, thưa ông. Câu chuyện ship đi học. Tại lớp thi tại chức kế toán, tài khoản, chi phí chờ phân bổ. Ship có chép đúng y như phao em ném vào không? Hả? Trời ơi, vậy mà tao nhìn lộn, là chi phí chở phân bò, nên tao đã ghi vào bài thi rồi. Hả? Câu chuyện bớt nhiều rồi. Hai bợm nhậu gặp nhau và hỏi, này, tửu lượng của cậu dạo này thế nào? À, bớt nhiều rồi. Còn được mấy lon? Ồ không, hồi trước thì 4 người một thùng, dạo này thì bớt xuống, còn lại 2 người một thùng. Câu chuyện tao ghét thằng ấy nhất. Hai tên cao bồi Mỹ đứng ngoài đường nhìn vào quán. Một tên nói với bạn, mày có nhìn thấy cái thằng ngồi phía sau đang chơi bài kia không? Thằng nào? Tên kia hỏi. 4 thằng đang chơi bài lắm mà. Cái thằng đang bẵng quần bò đấy. Thì thằng nào chả bẵng quần bò cơ chứ? Mày không biết à? Cái thằng vừa đưa điếu thuốc lên môi đấy. Cả 4 thằng đều hút thuốc như nhau. Mẹ kiếp! Hôm nay mày bị sao đấy? Thôi, mày đợi tao một lát thì mày sẽ hiểu ngay bây giờ.
Nói rồi hắn liền rút súng ra và bắn chết 3 tên kia. Vừa đút súng vào túi hắn vừa nói: "Đây, mày thấy rồi chứ, cái thằng còn lại kia kìa." À, thấy rồi. Nhưng mà nó làm sao? Đó là cái thằng mà tao ghét nhất. Câu chuyện muộn mắt rồi. Tướng quân đang ăn cơm thì cậu cặn vụ đứng bên cạnh giật nảy người lên nói: "À, thưa tướng quân." Tướng quân liền ngẩng đầu lên trừng mắt nhìn cậu ta nói: "Khi ta ăn cơm hoặc là ta đang nói chuyện thì anh không được nói chuyện với ta, nghe rõ chưa?" Nói xong tất cả đều trở lại không khí im lặng. Vài phút sau, tướng quân ăn xong rồi hỏi lại anh cặn vụ: "Nào, cậu định nói gì với ta thì bây giờ nói đi." Cậu cặn vụ buồn bã cúi đầu xuống rồi nói: "Muộn rồi thưa tướng quân, muộn quá rồi." "Anh nói gì? Muộn quá rồi là gì? Xảy ra chuyện gì à?" "Thưa dân, thưa tướng quân, đã muộn mắt rồi. Có con sâu trong bát canh, nhưng ông đã nuốt nó vào bụng rồi." Câu chuyện không sợ. Tiếng bà vợ nheo nhéo trong ống nói: "Ông nhớ giặt chậu quần áo rồi nấu cơm. Tối nay tôi có việc, phải về muộn." Nghe vậy ông quát vào ống nói: "Bà im ngay cái mồm đi, tôi không làm. Bà về muộn hay là bà đi luôn thì kệ bà." Nói xong ông đập mạnh ống nói xuống. Ông bạn hàng xóm vừa đến cửa thấy vậy trợn tròn mắt hỏi: "Ông không sợ bà ấy sao, mà lại dám quát tháo ngắt lời bà ấy thế? Lát nữa bà ấy về thì ông chết." "Sợ quái gì chứ?" Ông cười bảo: "Bà ấy gọi vào máy điện thoại ghi âm từ sáng. Bây giờ tôi mới về và mở ra nghe lại. Tôi quát cho bà ấy một trận cho nó đỡ tức." Câu chuyện thật thà. Chàng và nàng đang ngồi tâm sự. Chàng hỏi: "Em yêu, theo em thì tình yêu nó có màu gì?" Nàng bẽn lẽn: Dạ, dạ màu đen." "Ủa, sao kỳ vậy?" "Từ khi quen anh tới bây giờ, những nơi anh đưa em đi chơi, nơi nào cũng tối thui không hà." Câu chuyện tất nhiên. Chàng trai hùng hồn trước đám đông mày râu, là nam nhi mà chỉ biết yêu có một người rồi cưới ngay thì thật là đằng. Bỗng cô người yêu xuất hiện sau lưng chàng: "Anh yêu quý, vậy anh thông minh hay là đằng?" Tất nhiên là anh đằng rồi." Câu chuyện tình yêu bất tử. Có đôi nam nữ yêu nhau. Cô gái hỏi: "Anh yêu, anh yêu em chứ?" "Yêu như một kẻ cuồng si. Và anh có thể chết vì em chứ?" "Tất nhiên là không rồi. Tình yêu anh bất tử." Câu chuyện cát mặt. Tại hội nghị tổng kết thi đua của huyện, đồng chí phụ trách mảng thi đua huyện nói với các đại biểu xã: "Xã chị được lên báo điển hình. Chị hay nói dài lắm, không ai nghe nổi đâu. Phải nói ngắn gọn thôi nhưng mà cần phải đầy đủ ý các mặt." Phụ trách thi đua xã lên báo cáo: "Thưa các đồng chí, tôi xin trình bày tóm tắt các mặt thành tích của xã chúng tôi. Về toàn diện, được mặt năng suất lúa, đội kỹ thuật được mặt giống, các cháu thiếu nhi được mặt trâu, đội chăn nuôi được mặt lợn, trạm phòng chống dịch được mặt chó, chị em phụ nữ được mặt vòng,
Thành tích của xã tôi còn nhiều nữa, nhưng không kể hết ra đây. Câu chuyện tiết kiệm và bủn xỉn. Người con hỏi: cha ơi, tiết kiệm và bủn xỉn có gì khác nhau vậy? Trời ơi, khi cha tự mình hạn chế chi tiêu thì mẹ bảo cha là tiết kiệm. Còn khi cha khuyên mẹ tằn tiện chi tiêu trong sinh hoạt thì mẹ bảo cha là bủn xỉn. Con hiểu chưa? Câu chuyện kế hoạch hóa gia đình. Có hai người bạn thân tâm sự với nhau. Không hiểu sao vợ tớ đi kế hoạch hóa gia đình rồi mà vẫn mang bầu. Người đàn ông kia liền trả lời: vậy còn đỡ, chính tớ đi kế hoạch hóa gia đình rồi mà vợ tớ vẫn mang bầu, không hiểu sao chứ. Câu chuyện câu trả lời của người cha. Một cậu bé hỏi cha mình: ba ơi, sao ba lại lấy má hả ba? Người cha nhìn con rồi thở dài: cả mày cũng hỏi thế ư con? Câu chuyện tuần đầu tiên. Thấy chồng mua một đôi giày mới đã lâu, cả tuần mà vẫn để nguyên trong hộp. Vợ hỏi: sao không thấy anh đi giày? Ngày mai có thể đi được rồi. Ông bán hàng có nói với anh là tuần đầu tiên giày đi sẽ hơi chặt. Nay đúng tuần, có lẽ là nó rộng ra tí xíu. Câu chuyện cả hai. Anh bạn thân tới chơi nhà hỏi: anh cưới nàng chưa? Hay vẫn còn nấu cơm, gánh nước giặt đồ? Cả hai. Câu chuyện nhật ký. Nàng hỏi chàng: hôm qua anh xem trộm nhật ký của em phải không? Chàng đáp: sao em biết? Nàng: em đọc ở trong nhật ký của anh đấy. Câu chuyện ngày cuối cùng. Tại sao cậu buồn đến thế? Vợ tôi thề không nói chuyện với tôi trong một tuần. Tuyệt vời, anh còn kêu ca gì nữa? Hôm nay là ngày cuối cùng của cái tuần yên ổn ấy rồi. Câu chuyện vì cớ gì. Hai người đàn ông say rượu đang la cà, ngứa ngáy chân tay mà không biết làm gì. Họ đang ngồi thì chợt thấy có một người đàn ông đi qua. Một người liền nói: này, hay mình cho thằng kia một trận đi. Nhưng vì cớ gì mà mình đánh người ta chứ? Mình đang say rượu. Nhưng nhỡ nó đánh lại mình thì sao? Đồ ngốc, nó đánh lại mình vì cớ gì mới được chứ? Câu chuyện Tết mà. Nàng nói với người yêu: thôi, mua đồ bấy nhiêu đủ rồi anh. Đi đến đâu cũng nghe Tết mà, Tết mà. Cứ nói như vậy để tăng giá vô tội vạ. Có gì đâu em, Tết mà. Tết cái gì nó cũng tăng giá hơn bình thường chứ. Sau đó chàng chở nàng về nhà, hôn nàng để từ biệt. Chúc em ngủ ngon, anh về, mai gặp sớm em nhé. Anh chưa về được đâu. Có chuyện gì thế em? Nàng ấp a ấp úng: Tết mà. Câu chuyện sau lễ cưới. Người cha thấy con mình đã đứng tuổi mà không chịu lấy vợ. Cha khuyên con: hãy lấy vợ đi con. Cô ấy sẽ san sẻ mọi nỗi phiền muộn và khó khăn giúp con đấy. Nhưng
con không có nỗi phiền muộn hay khó khăn gì cả bố ạ. Rồi con sẽ có con ạ. Ngay sau lễ cưới thôi. Câu chuyện thuốc diệt muỗi. Có một anh chàng đi ra chợ, thấy ai cũng mua hoặc bán cái gì đó. Nhìn lại mình thấy chẳng có cái gì để mua, cũng chẳng có cái gì để bán. Liền chạy về nhà, nghiền một cục gạch ra, rồi gói thành từng gói nhỏ. Khi vừa ra tới chợ anh rao, ai mua thuốc diệt muỗi không? Mọi người liền đổ xô nhau đến mua. Lón một cái đã hết. Bỗng cuối cùng có một người quay lại hỏi anh ta, thuốc này sử dụng như thế nào vậy? Bà đem về nhà, bắt được con muỗi thì bà vạch cái mồm nó ra, cho thuốc này vào thì thế nào nó cũng chết. Câu chuyện lẩm cẩm. Có một cô gái trẻ lấy một ông chồng già. Cô nghĩ trong bụng, kiểu gì thì mình cũng phải kiếm 3 chàng tình nhân. Đêm tân hôn, cô lên giường nằm chờ một hồi lâu vẫn không thấy chồng vào. Cô nghĩ có khi mình phải kiếm thêm chàng thứ tư nữa. Mãi một lúc sau người chồng già mới vào phòng ngủ, tuyên bố, anh đến để hoàn thành nghĩa vụ của người chồng đây. Hoàn thành xong nhiệm vụ, ông đi ra, cô gái nằm nghĩ ngợi. Kể cũng không đến nỗi nào. Nếu cứ đều đặn như thế này thì chỉ cần 3 chàng tình nhân thôi là cũng đủ. Khoảng 10 phút sau, cô gái đã định chợp mắt thì người chồng lại xuất hiện. Anh đến để hoàn thành nghĩa vụ người chồng đây. Hoàn thành xong, anh đi ra, cô gái vừa ngạc nhiên vừa mừng. Kiểu này chắc chỉ cần một tình nhân thôi, mà cũng không thường xuyên nữa. Khoảng 10 phút sau, khi cô gái chuẩn bị thiêu thiêu ngủ, lại thấy người chồng vào. Anh đến để hoàn thành nghĩa vụ của người chồng đây. Hoàn thành xong, anh đi ra, cô gái bắt đầu bực bội. Thế này thì cần quái gì nhân tình nữa. Câu chuyện cái tên. Ở miền Bắc có tục đặt con những cái tên rất là xấu. Vì các bậc cha mẹ tin rằng đặt tên cho con mà càng xấu, càng dơ thì đứa trẻ không chết yểu. Vì thế có nhà đặt tên con trai của mình là thằng Cu, thằng Cò, thằng Kích. Và đặt tên con gái là cái Hiểm, cái Tròn, cái Đáy. Vì thế có câu chuyện này. Một ông bố gọi, Kích ơi, về ăn cơm. Thành Kích đi vắng. Em nó đứng chơi ở gần đấy trả lời, Kích đi chơi. Không có Kích bố không ăn được sao mà cứ phải gọi. Câu chuyện quên. Chàng trai mới lấy vợ, sau đêm tân hôn, ra quán cà phê ngồi buồn bã. Người bạn thấy vậy hỏi, sao mới lấy vợ mà buồn rầu thế? Có chuyện gì vậy? Sáng ngủ dậy theo thói quen, mình rút $20 mình trả cho cô ấy. Trời, sao mà sơ sức đến vậy? Bây giờ chắc nó không thèm nhìn mặt mày nữa đúng không? Không, vấn đề là ở chỗ khác. Cô ấy trả lại tao $10. Câu chuyện cha còn rầy con gì nữa. Sớm kia có anh chàng con cả, nhà giàu chẳng lo học hành, chỉ ham huê nguyệt. Cậu ta bỏ trường, đánh quần đánh áo đi dạo sớm nào có các cô gái xinh. Tưởng cậu vậy thôi, ai dè cha cậu cũng thế, nên cậu ta càng phóng đãng ăn chơi. Ở xóm bên có một cô gái rất xinh đẹp, hai cha con đều phải lòng, đua nhau đến xóm này mà ở, đụng nhau hoài hoài. Khi thì cha tới trước, con tới sau, khi thì cha tới sau, con tới trước. Hễ tới sau
cha lại bài tuồng la. Con tới sau thì nói, bẩm cha, cha về có khách ạ. Hai cha con dặn nhau mà không nói được thành lời. Một bữa nọ, cha tính nếu để như thế này thì sẽ thua con, nên mới rắp tâm rình bắt lôi về nhà rầy la. Vợ hỏi, cớ sao mà ông ra oai với con hoài thế? Nó không lo ăn học, bỏ trường lo huê nguyệt, măng không uống, thành tre thì nó cứng ngắc. Bà tính coi, hễ 10 lần tôi dạo vườn hoa thì gặp nó níu cành hết 7 lần rồi đấy. Con nghe cha nói vậy liền đáp, 10 lần cha tới vườn hoa gặp con hết 7, vậy thì con còn ít hơn tới 3 lần. Cha còn rầy con gì nữa? Câu chuyện giải thích. Vợ hỏi, anh này, người ta nói trên bước đường thành công không có dấu chân của kẻ lười biếng. Ý là muốn nói gì hả anh? Chồng đáp, thế mà em cũng không hiểu được câu nói đó là gì à? Rất đơn giản thôi. Bởi vì mấy đứa lười biếng chúng thường đi xe hơi, có đi bộ đâu mà để lại dấu chân hả em? Câu chuyện bệnh lạ. Một cô gái đến gặp bác sĩ và thưa rằng, thưa bác sĩ, tôi bị một chứng bệnh thật là kỳ cục. Mỗi khi tôi bỏ áo nhỏ ra, hai đầu vú của tôi nó cứ dựng đứng lên ấy. Cô bị như vậy lâu chưa? Khoảng hơn 3 tháng nay rồi thưa bác sĩ. Đâu? Cô bỏ áo ra để tôi kiểm tra xem. Cô gái vâng lời và đúng như lời của cô ấy nói. Khi vừa cởi chiếc áo nhỏ ra bỏ, quả thật lập tức hai đầu vú của cô dựng ngược lên. Trông thật là kiêu hãnh đầy vẻ thách thức. Bác sĩ yêu cầu cô ta làm lại 1 lần nữa, 2 lần và 3 lần. Hễ cô bỏ cái áo ra là hai đầu núm vú lại dựng đứng lên. Bác sĩ nhìn ngắm bộ ngực tuyệt đẹp của cô gái và ông cảm thấy mình hình như đang bị lây bởi căn bệnh quái lạ này. Nhưng mà nó ở cái chỗ khác. Bác sĩ thú thật với cô gái rằng, nói thật với cô là tôi chưa bao giờ gặp một cái trường hợp nào mà na ná như thế. Tôi cũng chưa đoán được nguyên nhân vì sao. Hiện giờ tôi chỉ có thể nói với cô rằng cái bệnh này để cho người khác mà nhìn thấy thì nó dễ bị lây lắm. Câu chuyện Tiết gia con cọp. Một lão già phát hiện bị cọp vồ. Thằng con vội vươn súng ra và bắn. Lão ta kêu lên, này, nhầm chăng nó mà bắn. Con mà bắn vào cái mình của nó là bộ da hư mất đấy nha. Câu chuyện bò điên. Có cô phóng viên lại phỏng vấn vị giáo sư và hỏi, dạ thưa giáo sư, nguyên nhân nào dẫn tới căn bệnh bò điên vậy giáo sư? Nguyên nhân là tại con bò mỗi ngày nó bị lôi ra vắt sữa. Dạ thưa giáo sư, ý tôi là hỏi nguyên nhân nào dẫn tới căn bệnh bò điên thưa giáo sư? Thì nguyên nhân là tại con bò nó bị đem ra vắt sữa mỗi ngày tới 6 lần đấy. Ồ, thưa ông, cái việc mà con bò nó bị đem ra vắt sữa ngày 6 lần, nó có liên quan gì tới việc con bò nó bị điên thưa ông? Ông đã hiểu nhầm ý tôi rồi. Sao lại không liên quan? Một con bò cái mỗi ngày nó bị đem ra vắt sữa 6 lần, mà 6 tháng người ta mới cho nó nhảy có 1 lần. Thưa ông đã hiểu sai ý của tôi rồi. Ý tôi hỏi là nguyên nhân nào dẫn tới căn bệnh bò điên, chứ cái việc mà mỗi ngày bị vắt sữa 6 lần và tới 6 tháng mới được nhảy 1 lần,
nó đâu có liên quan gì tới cái căn bệnh bò điên thưa ông. Sao lại không liên quan? Bây giờ tôi hỏi cô nha. Mỗi ngày tôi đều lôi cô ra tôi vắt sữa 6 lần. Mà tới 6 tháng tôi mới cho cô nhảy 1 lần. Hỏi cô có điên không?